Nhìn qua thì đũa ở đâu mà chả giống nhau, chỉ là hai thanh nhỏ, một tay cầm, một đầu dùng để gắp thức ăn. Nhưng nếu đặt đũa của Việt Nam, Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc cạnh nhau, chúng ta sẽ thấy chúng khác nhau khá rõ. Đũa Trung Quốc thường dài và to, đũa Nhật Bản thì ngắn hơn, đầu rất nhọn, đũa Hàn Quốc lại mỏng, dẹt và làm bằng kim loại. Còn đũa Việt Nam thì thường tròn, nhẹ, làm từ tre hoặc gỗ. Tại sao cùng là đũa mà mỗi nơi lại là một kiểu? Câu trả lời nằm ngay trên bàn ăn. Người dân mỗi nước ăn những món khác nhau, cách ngồi ăn cũng khác nhau, vật liệu họ có sẵn cũng khác nhau. Trải qua hàng trăm năm, hàng nghìn năm, đôi đũa dần thay đổi để phù hợp với cuộc sống của từng dân tộc. Nói một cách dễ hiểu, đũa không phải tự nhiên mà dài, ngắn hay là tròn, dẹt. Hình dáng của đôi đũa chính là kết quả của cả một nền văn hóa ăn uống. Hãy nói về nguồn gốc của đôi đũa một chút. Nhiều nhà nghiên cứu cho rằng đũa xuất hiện đầu tiên tại Trung Quốc cách đây hàng nghìn năm. Tuy nhiên đũa ban đầu không hẳn được dùng để ăn cơm như ngày nay. Ngày xưa có thể đã dùng những cành cây nhỏ để gắp thức ăn trong nồi nóng. Khi đó chưa có bếp điện hay bếp ga như bây giờ, tất nhiên rồi, người ta nấu đồ ăn ở trên lửa. Muốn lấy một miếng thịt hoặc một cọng rau từ nồi đang sôi, dùng tay là không thể. Hai thanh gỗ dài trở thành công cụ rất tiện lợi. Sau đó cách nấu ăn của người Trung Quốc dần thay đổi, thức ăn được cắt thành từng miếng nhỏ trước khi cho vào nồi. Miếng thịt nhỏ sẽ nhanh chín hơn, rau cắt nhỏ cũng dễ nấu hơn. Điều này giúp tiết kiệm củi, một nguồn nhiên liệu từng rất quý. Khi thức ăn đã được cắt sẵn thành từng miếng và vừa miếng, người ta không cần đặt dao lên bàn nữa, họ chỉ cần dùng hai thanh nhỏ để gắp thức ăn. Từ một dụng cụ dùng trong bếp, đũa dần trở thành dụng cụ chính trong bữa ăn. Đũa sau đó lan sang Việt Nam, Nhật Bản và bán đảo Triều Tiên. Nhưng mỗi nước không giữ nguyên kiểu đũa ban đầu, người dân thay đổi đôi đũa để nó hợp với món ăn và cách sinh hoạt của mình. Đây cũng là lý do đũa ở các nước Đông Á có cùng nguồn gốc nhưng lại không giống hệt nhau. Hãy nói về đũa tại Trung Quốc. Đũa Trung Quốc thường dài hơn đũa của nhiều nước khác. Thân đũa khá dày, đầu gắp thường tròn và không quá nhọn. Nhiều đôi đũa còn có phần cầm hình vuông hoặc nhiều cạnh để không bị lăn ở trên bàn. Lý do lớn nhất là cách ăn của người Trung Quốc. Một cách ăn phổ biến đó là các món được đặt ở trên các đĩa lớn tại giữa bàn. Mọi người cùng gắp thức ăn từ những đĩa đó. Bàn ăn có thể khá rộng, đặc biệt trong các bữa tiệc đông người. Nếu đũa quá ngắn, người ngồi ở mép bàn sẽ khó gắp món ở xa. Vì vậy đũa dài giống như một cánh tay nối thêm, người ăn không cần đứng dậy, cũng không cần phải cúi người quá sâu qua bàn. Ẩm thực Trung Quốc còn có rất nhiều món xào, món hấp, món nấu ở trong nồi lớn. Thịt, rau, đậu phụ hoặc bánh có thể được cắt thành từng miếng khá lớn. Đũa vì vậy phải đủ chắc chắn để giữ thức ăn. Đũa quá mỏng thì khó gắp được miếng thịt nặng, đũa quá nhọn lại không thực sự cần thiết. Người Trung Quốc chủ yếu dùng đũa để kẹp và nâng thức ăn, chứ ít khi phải dùng đầu đũa để tách những chiếc xương cá rất nhỏ. Đũa dài cũng đặc biệt tiện khi ăn lẩu. Nồi lẩu thường đặt giữa bàn và luôn nóng. Đũa dài giúp bàn tay ở xa hơi nước và nước dùng đang sôi. Người ăn dễ dàng gắp thịt, rau hoặc nấm mà không cần phải đưa tay quá gần nồi. Ngày nay, đũa Trung Quốc được làm từ nhiều vật liệu, có đũa tre, đũa gỗ, đũa nhựa, đũa thép, đũa hợp kim. Tuy nhiên hình dáng phổ biến vẫn là dài, chắc và đầu không quá nhọn. Chỉ cần nhìn đôi đũa Trung Quốc, chúng ta có thể hình dung ra một bàn ăn lớn, nhiều món đặt giữa bàn và mọi người cùng nhau gắp thức ăn. Giờ hãy đến với Nhật Bản. Đũa Nhật Bản thường ngắn hơn đũa Trung Quốc, thân đũa nhỏ và nhẹ. Điểm dễ nhận ra nhất là đầu đũa thuôn rất nhọn. Kiểu dáng này liên quan chặt chẽ đến việc người Nhật ăn nhiều cá và hải sản. Cá trong ẩm thực Nhật thường được nướng hoặc hấp gần như nguyên con. Người ăn phải tách thịt khỏi xương. Đầu đũa nhọn giúp luồn vào những khe nhỏ. Nó có thể gỡ một miếng thịt cá rất nhẹ mà không làm nát phần còn lại. Đũa nhọn cũng giúp nhặt những chiếc xương nhỏ. Điều này rất khó nếu dùng đũa có đầu to và tù. Có thể nói, đũa Nhật giống như một chiếc nhíp dành cho bàn ăn. Ẩm thực Nhật cũng có nhiều món được trình bày tinh tế. Đồ ăn thường được cắt nhỏ, mỗi món chỉ có một lượng vừa phải. Có miếng cá sống, rau muối, đậu, trứng cá hoặc các món nhỏ nằm riêng ở trên đĩa. Để gắp chính xác những món như vậy, người ta cần một đôi đũa để dễ điều khiển. Đũa ngắn và nhẹ sẽ thuận tiện hơn. Người dân có thể dùng đầu đũa để gắp từng miếng nhỏ mà không cần phải chạm vào những món bên cạnh. Cách bày bàn ăn của người Nhật cũng góp phần làm đũa ngắn hơn. Trong nhiều bữa ăn truyền thống, mỗi người có một khay hoặc một khu vực thức ăn riêng. Bát cơm, bát canh, các đĩa nhỏ đều được đặt gần người ăn. Người Nhật cũng thường cầm bát cơm lên gần miệng, khoảng cách giữa bát và miệng rất gần, vì vậy đũa không cần quá dài. Đũa Nhật thường được làm từ gỗ hoặc tre, những vật liệu này nhẹ và có độ bám tốt. Chúng phù hợp với cơm, cá và mì. Nhiều đôi đũa được phủ sơn mài, trang trí bằng hoa văn rất đẹp. Tại Nhật, đũa không chỉ là dụng cụ ăn uống, nó còn có thể là quà tặng. Một đôi đũa đẹp thường được tặng cho các cặp vợ chồng. Hai chiếc đũa phải đi cùng nhau mới được sử dụng. Vì vậy chúng được xem như biểu tượng của sự gắn bó. Vậy là chúng ta có đũa Nhật nhỏ, nhẹ, tinh tế. Nó giống như cách người Nhật trình bày món ăn, không cần quá to, không cần quá dài, quan trọng là chính xác và đẹp mắt. Giờ hãy đến với Hàn Quốc.
Đũa Hàn Quốc là loại dễ nhận ra nhất. Trong khi phần lớn các nước dùng đũa tre hoặc đũa gỗ, thì người Hàn Quốc lại thường dùng đũa kim loại. Đũa Hàn thường mỏng và khá dẹt, nhiều đôi làm bằng thép không rỉ. Khi mới sử dụng, người nước ngoài thường cảm thấy rất khó gắp, đũa khá trơn, nó cũng nặng hơn đũa gỗ. Nhưng tại sao người Hàn Quốc vẫn thích dùng loại đũa này? Điều quan trọng là trên bàn ăn Hàn Quốc, đũa không làm việc một mình. Người Hàn thường dùng cả thìa và đũa. Bộ dụng cụ này có tên gọi riêng và luôn được đặt cạnh nhau. Thìa dùng để ăn cơm, canh và các món hầm. Đũa dùng để gắp thịt, kim chi, rau, cá và những đĩa thức ăn nhỏ. Ở Việt Nam hoặc Nhật Bản, người ta có thể dùng đũa để ăn cơm. Nhưng ở Hàn Quốc, việc này thường thuộc về chiếc thìa. Đũa không cần phải giữ một lượng cơm lớn, vì vậy nó có thể được làm mỏng hơn. Đũa kim loại còn phù hợp với các món ăn Hàn Quốc. Bàn ăn Hàn thường có nhiều món ướp, món cay, kim chi và đồ lên men. Những món ăn này có mùi và màu khá mạnh. Tre hoặc gỗ có thể hút nước, hút mùi hoặc bị nhuộm màu sau thời gian dài. Kim loại thì không. Đũa thép dễ rửa, không ngấm mùi, cũng không dễ bị cong hay gãy, mốc. Đũa kim loại còn có thể chịu được nhiệt độ cao. Nhà hàng có thể rửa và khử trùng nhiều lần. Một đôi đũa có thể dùng trong thời gian rất lâu. Việc dùng kim loại cũng liên quan đến lịch sử của bán đảo Triều Tiên. Ngày xưa, tầng lớp giàu có và hoàng gia từng dùng đũa bằng bạc, đồng và các kim loại quý. Người dân bình thường dùng đũa tre, gỗ hoặc đồng thau. Khi thép không rỉ trở nên rẻ hơn, đũa kim loại mới dần phổ biến trong toàn xã hội. Từ một dụng cụ dành cho người giàu, nó trở thành đồ dùng quen thuộc trong mọi gia đình. Có một câu chuyện thường được nhắc đến. Người ta nói hoàng gia dùng đũa bạc để phát hiện thức ăn có độc hay không. Nếu đũa đổi màu, món ăn có thể đã bị bỏ độc. Tuy nhiên điều này không hoàn toàn chính xác. Bạc có thể đổi màu khi gặp một số chất trong thực phẩm, nhưng nó không thể phát hiện được mọi loại chất độc. Vì vậy, câu chuyện này thú vị nhưng không nên xem là một phương pháp kiểm tra độc tính đáng tin cậy. Đũa Hàn Quốc có thể khó dùng lúc đầu, nhưng khi đã quen, người ta sẽ thấy nó rất bền và sạch. Nó cũng phản ánh rõ cách ăn của người Hàn Quốc. Cơm và canh thì có thìa, còn đũa phụ trách những món ăn kèm. Và cuối cùng, hãy nhắc đến đũa của Việt Nam. Đũa Việt Nam thường có hình dáng giữa đũa Trung Quốc và đũa Nhật Bản. Ở giữa như vậy, không quá dài cũng không quá ngắn. Đầu đũa thuôn nhẹ nhưng không nhọn như đũa Nhật. Vật liệu phổ biến nhất là tre và gỗ. Đũa thường có thân tròn hoặc hơi vuông ở phần cầm, nhẹ, dễ giữ và không quá trơn. Kiểu đũa này rất hợp với bữa cơm của người Việt. Một mâm cơm Việt Nam thường có nhiều món. Có bát cơm, bát canh, đĩa rau, món kho, món xào, cá, thịt và nước chấm. Các món thường được đặt chung ở giữa mâm. Người ăn cầm đũa đủ dài để gắp đủ thức ăn. Nhưng mâm cơm Việt Nam thường không rộng như những bàn tiệc lớn. Vì vậy đũa cũng không cần quá dài như đũa Trung Quốc. Và đũa ở Việt Nam thì dùng làm rất nhiều việc. Dùng để và cơm, để gắp rau, để cuốn bún, mì, phở. Dùng để tách thịt cá, dùng để nhặt lạc cấp đậu phụ hoặc chấm thức ăn vào nước mắm. Một đôi đũa quá dày sẽ khó xử lý những món nhỏ. Còn một đôi đũa quá dày thì không tiện với những món như là phở hoặc là bún. Vì vậy hình dáng vừa phải trở thành lựa chọn phù hợp nhất. Tre và gỗ cũng rất hợp với món ăn Việt Nam. Bề mặt của chúng có độ nhám tự nhiên, khi gắp mì, bún hoặc rau luộc, thức ăn ít bị trơn trượt hơn. Tre và gỗ còn truyền nhiệt chậm, khi gắp thức ăn từ nồi nóng, tay người cầm không bị nóng nhanh như khi dùng đũa kim loại. Đây là ưu điểm lớn nhất trong bữa ăn có canh, lẩu hoặc đồ vừa nấu xong. Việt Nam còn có một loại đũa đặc biệt gọi là đũa cả. Đũa cả lớn dài hơn đũa ăn cơm. Nó được dùng để xới cơm, đảo thức ăn. Ở quê dùng để quấy cám lợn ngày xưa. Ngày xưa, nhiều gia đình nấu cơm ở trong nồi lớn. Khi cơm chín, người ta dùng đũa cả để đánh tơi cơm và xới vào bát. Đũa cả cũng có thể được dùng để trộn rau, đảo mì hoặc gắp những miếng thức ăn siêu lớn. Như vậy tại Việt Nam, đũa không chỉ nằm trên bàn ăn, nó còn có mặt trong căn bếp. Một đôi đũa có thể làm từ việc nhỏ như nhặt một hạt lạc cho đến những việc lớn như đảo cả nồi thức ăn. Có thể nói, đũa Việt Nam không quá cầu kỳ nhưng nó rất thực tế, nhẹ, dễ dùng, phù hợp với gần như mọi món ăn của người Việt. Còn bạn thích dùng loại đũa của nước nào? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.